Mèo con bị sưng hết mặt lên đau lắm. Mẹ lo lắng hỏi thăm mèo con. Mèo con bị đau răng rồi mẹ ơi. Mẹ dẫn mèo con đến gặp bác sĩ. Mèo con từ chối không muốn vào vì sợ đau. Mẹ dịu dàng an ủi mèo con. Mèo con sợ hãi khi bác sĩ khám răng cho. Bác sĩ và mẹ đều động viên mèo con đừng sợ, sẽ không sao đâu. Há miệng ra bác sĩ xem nào mèo con ơi. Ôi trời, răng mèo con bị xấu hết rồi. Chắc là ăn nhiều kẹo và lười đánh răng đúng không? Bác sĩ nhổ chiếc răng sâu của mèo con. Thiếu một cái không sao cả, vẫn đẹp trai mà. Khám răng xong mèo con hết đau răng luôn nè. Các bạn ơi, like và đăng ký cho mèo con nhé.